phục vụ cuộc sống. Giày dép như mọi vật dụng khác đều là những phát minh dành riêng cho con người. Trải qua thời gian, chúng không chỉ để lót dưới lòng bàn chân mà còn là một vật làm đẹp, thể hiện cá tính, thời trang. Tiện lợi, thoải mái, phong cách là tất cả những gì dép THOL mang lại cho người sử dụng. Không giới hạn đối tượng, dép THOL thiết kế trẻ trung, độc đáo, sản xuất bằng chất liệu cao cấp, chiết xuất từ nhựa, có tính chất chống khuẩn và khử mùi, mềm, nhẹ, thiết kế ôm sát bàn chân cho cảm giác thoải mái. Đế giày được thiết kế có khả năng chống trơn trượt, phù hợp với mọi địa hình, có màu sắc đa dạng, không bị phai màu theo thời gian, có khả năng chống nước cao. Một ưu điểm nổi trội khiến dép THOL nằm trong tầm ngắm của những tín đồ thời trang đó là tính năng nhẹ, êm, bền, mang suốt cả ngày mà không sợ bị phồng, bị rộp hay những vết chai xấu xí ở chân. Giá trị thẩm mỹ của sản phẩm càng được gia tăng khi được in hình logo THOL, thương hiệu uy tín chất lượng, đẳng cấp trong thế giới thể hình. Với những điểm nhấn thời trang từ mẫu mã, màu sắc, chất liệu cho đến các tính năng tiện lợi khác nhau, dép THOL rất thích hợp làm quà tặng cho người thân, bạn bè, người yêu cũng như có nhu cầu sử dụng hàng ngày như đi chơi hoặc đi làm. THOL mong muốn mang đến cho khách hàng những sản phẩm đẹp nhất với giá tốt nhất trên thị trường. Liên tục cập nhật những mẫu mới, luôn có sẵn số lượng lớn, giá vô cùng cạnh tranh, hợp lý với các bạn trẻ. Tất nhiên rồi, với vô vàn lựa chọn thời trang, bạn sẽ thấy túi tiền của mình như hồi sinh khi mua sắm tại THOL. Thật đơn giản, chỉ cần gọi đến tổng đài bán hàng 1900 2050 hay hotline hỗ trợ 0934111640 để được tư vấn tốt nhất và giao hàng tận nhà. Dép THOL thay bạn nói lên phong cách. Như đơm bèo không rời xa ra đời và cuộc đời này không đánh mất được nhau. Cành diêm bao chiều thề hẹn bay cao cùng nhau xoát đôi bờ mông trước sau. Anh thân trai khi thành công có được rước em về nguyện ước vợ chim mơ. Cuộc sống thực tại đâu như bài thơ và hạnh phúc là mộng mơ tình ai. Thứ em cần là bờ vai mạnh mẽ của một người mang khí phách nam nhi. Bất diệt cuồng si bằng cả cuộc sống vinh quang thành công. Ôi may mắn em nào đâu nghĩ suy, nguyện suốt một đời sát cánh bên anh. Như bên vest oanh liệt mặc cổ thi,